Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 5 năm tuổi, tôi đeo mặt nạ mắt vào mắt trái. Nếu không thì sẽ giải phóng sức mạnh của thế giới tan vỡ. Khi tôi 10 tuổi, tôi đã thành lập tổ chức Thủ Dạ Nhân và ra lệnh họ luôn âm thầm bảo vệ thế giới này. Và tôi đã không thức dậy cho đến khi tôi 18 tuổi. Chính mình chỉ là một người mỗi ngày chỉ mơ mộng hão huyền. Một ngày nọ, trong lễ nhập học, một vết nứt lớn trên bầu trời. Từ đó xuất hiện vô số quái vật khủng bố. Tôi bị sốc khi phát hiện tưởng tượng của mình toàn bộ biến thành hiện thực. Khi tất cả mọi người la hét bỏ chạy về phía sau, tôi bơi ngược dòng với đám đông. Lúc này tôi đành phải di chuyển cái treo trên tường. Áp phích bị xé ra và đặt tất cả các loại đồ chơi mát mẻ và mặt nạ mắt. Tất cả bỏ vào hộp, sẵn sàng vứt đi cả đêm. Quan trọng nhất là các loại sách mà thuật tự viết. Trên đó còn chi tiết viết phương trình nhị phân của phép thuật. Tất cả điều này thật thái quá. Tôi không thể tưởng tượng được lúc đó mình viết như thế nào. Sau đó tôi lấy điện thoại ra mở cuộc trò chuyện nhóm. Tên trò chuyện nhóm là Trang Chủ. Từ tiểu học đến bây giờ, tiếp tục có người bỏ nhóm chat, lại liên tục có người tham gia, hiện còn lại hơn 100 người. Một số cái tên không bao giờ thay đổi. Tôi trìu mến gọi họ là loại trên Trang Chủ. Và tôi tự nhiên là người đứng đầu Trang Chủ. Trong tưởng tượng của tôi, họ luôn âm thầm bảo vệ thế giới này. Tôi đã nhiều lần nói với các bạn học và gia đình rằng lý do tại sao bạn nghĩ thế giới bây giờ là tốt là bởi vì có người đang gánh vác trọng lượng của bạn. Bây giờ nhìn lại, tôi có cả trái tim. Hiện tại trong cuộc trò chuyện nhóm vẫn đang liên tục gửi tin nhắn. Thủ Dạ Nhân Bạch Trạch, dạo này ông chủ thế nào? Không nói chuyện trong nhóm, cũng không gửi không gian nữa. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Ông chủ lại phải thực hiện nhiệm vụ bí mật gì đó. Chuyện của ông chủ thì đừng hỏi nhiều. Thủ Dạ Nhân Chu Sa, đáng tiếc vẫn chưa có cơ hội học tập cùng lão đại. Nhiệm vụ nói xem, một cái gần đây có phải là một cái khác? Ở khu vực Giang Nam, dường như có hiện tượng nhiễu động nguyên tố xuất hiện. Nhìn lướt qua tin nhắn trò chuyện nhóm, thật xấu hổ. Tôi không thể tiếp tục xem được nữa. Tôi mở giao diện quản lý, ở đó xuất hiện một vụ án giải tán trò chuyện nhóm. Ngay khi tôi tàn nhẫn muốn hỏi nút giải tán có phải không, cửa phòng bỗng nhiên bị đẩy ra. Một cô gái xinh đẹp buộc tóc đuôi ngựa đi vào. Ăn cơm thôi, đừng nhảy trong phòng nữa. Thiếu nữ là em gái cùng bố khác mẹ của tôi. Trước 16 tuổi đã thức tỉnh rồi. SC ghi tài năng pháp sư với cuộc sống bình thường của tôi. Một sự tương phản rõ rệt. Đã từng vô số lần tưởng tượng chính mình sẽ thức tỉnh ra cái gì treo nổ thiên năng lực. Nhưng thực sự đến năm 16 tuổi, tôi không thức tỉnh gì cả. Kể từ đó, tôi mới bắt đầu chấp nhận mình là người bình thường và dựa vào tài năng của em gái, tôi có thể học với cô ta ở một trường trung học trọng điểm. Thực ra, tôi không muốn vào một trường trung học nào đó. Ngay cả khi biết rằng ở các trường trung học thành tích của bạn sẽ được cải thiện. Nhưng người đàn ông, dựa vào con cái là gì? Nhưng lòng tự trọng đó, nó cũng tồn tại trong trí tưởng tượng của tôi. Ăn xong, tôi quay lại phòng và nhìn bầu trời đêm ngoài cửa sổ. Đã hơn một lần tưởng tượng sẽ có một cô gái xinh đẹp đá tung cửa sổ của chính mình. Sau đó tự nhủ, này, thiếu niên còn muốn ngủ ở đây sao? Đã đến lúc bạn phải cứu thế giới. Tôi đã từng đọc một câu nói, sự phát triển quan trọng nhất trong cuộc đời là chấp nhận sự bình thường của chính mình. Lúc đầu tôi không quan tâm đến nó, cố chấp nghĩ, hoặc là trở thành anh hùng, hoặc là chết một cách mạnh mẽ, sẽ không bao giờ trở thành một người bình thường. Nhưng bây giờ tôi bỗng nhiên hiểu, ngay cả khi bạn cố gắng, không thể trở thành diễn viên chính trong ánh đèn sân khấu. Nhưng dù vậy, thế giới này luôn có sự tồn tại của người bình thường. Nếu không làm thế nào để đặt ra những nhân vật chính đó. Sáng ngày hôm sau, tôi cùng em gái Lục Tuyết đến Giang Nam Nghệ Cao. Lục Tuyết quả nhiên nhận được sự quan tâm của mọi người trong trường. Còn tôi, một người bình thường chưa thức tỉnh. Không có gì lạ. Mọi người gặp tôi đều nói tôi may mắn, có một người em gái rất tốt. Trong tuần tiếp theo, cuộc sống của tôi luôn bình thường. Gặp gỡ hầu hết bạn học. Ấn tượng nhất chính là bạn cùng bàn Mã Kiến Vũ. Sau đó là Thẩm Sơ Nguyệt tóc đỏ. Tiếp theo là Điền Hy Nhiên. Nghe nói trong nhà rất có tiền, hàng ngày tan học đón cô ta đều là Joshi. Nhưng Điền Hy Nhiên từng nhìn mình với ánh mắt ghê tởm. Tôi cũng không biết mình đã làm gì sai. Sau này Mã Kiến Vũ nói cho tôi biết, Điền Hy Nhiên có tính khí lớn nhỏ. Một số không coi trọng những học sinh chưa thức tỉnh như chúng tôi. Điều này làm tôi hơi tức giận, cho nên cũng không cho Điền Hy Nhiên sắc mặt tốt. Ngoài ra, mọi thứ đều bình thường. Trong một khách sạn 5 sao ở thành phố Giang Nam, Thủ Dạ Nhân Cầu Não. Tôi đã đến thành phố Giang Nam rồi. Ở đây quả thật có nguyên tố bất thường. Thủ Dạ Nhân Kỳ Lân có tình huống báo cáo bất cứ lúc nào. Hoàn thành nhiệm vụ lần này, tôi có thể gặp đội trưởng không? Vâng, tôi sẽ sắp xếp. Trong khách sạn, cô gái mắt trái đeo mặt nạ mắt hít một hơi thật sâu. Cuối cùng cũng được gặp đội trưởng. Bây giờ không phải là lúc để quên. Hoàn thành nhiệm vụ quan trọng. Có tiếng gõ cửa. Nhân viên phục vụ khách sạn 5 sao mỉm cười đứng ở cửa. Xin hỏi có cần dịch vụ ăn sáng không? Nhanh hơn một chút. Sau này khi chiến đấu, tôi cần rất nhiều năng lượng. Nếu không thì không thể phát huy toàn bộ ma lực của mình. Quan trọng nhất là cô gái bỗng nhiên ngồi xổm xuống, che mắt trái của bạn với miếng che mắt. Nhanh lên nếu không có thức ăn bổ sung. Tôi sợ cổ bị phong ấn trong cơ thể tôi. Sắp phun trào. Đến lúc đó thế giới sẽ rơi vào thảm họa. Được rồi, gửi cho bạn ngay lập tức. Sau khi người phục vụ đi, cô gái lúc này mới đứng dậy trở lại, thở dài nhẹ nhàng. Trang chủ của chúng tôi đã trả quá nhiều cho thế giới này. Tôi không biết làm thế nào mà đội trưởng vượt qua được. Lúc này tôi đang đứng trên sân chơi. Nghe nói một tuần trước đã chuẩn bị lễ khai giảng rồi. Kết quả vì một số lý do, nhìn đường chân trời xa xa, tôi không tự chủ được lại tưởng tượng ra một vết nứt lớn trên bầu trời. Xuất hiện vô số quái vật. Lúc này giáo viên và bạn học đều đang chạy trốn về phía sau. Và tôi đi ngược lại đám đông, nụ cười trên miệng. Ha ha.
Sau đó một mình đối mặt với vô số quái vật. Trong ánh mắt khiếp sợ của mọi người, tôi nhanh chóng thu hồi ký ức, không nhịn được nổi da gà. Nhưng bỗng nhiên, tôi nhìn thấy trên bầu trời dường như có thứ gì đó đang lan rộng. Tôi sửng sốt, có ảo giác không? Nhưng rất nhanh bên tai vang lên tiếng kinh hô của Mã Kiến Vũ. Cái gì vậy? Tiếng la hét liên tục đến, ngay sau đó là một đám học sinh bị một cái tát bay ra ngoài, sau đó ngã mạnh xuống đất. Cùng với những tiếng la hét và than khóc của học sinh, toàn bộ cảnh tượng trở nên hỗn loạn, ngày càng nhiều quái vật rơi xuống từ một vết nứt trên bầu trời. Một số quái vật hạ cánh trong khuôn viên bắt đầu hoành hành khắp nơi, bừa bãi tấn công sinh viên. Tình huống gì? Chuyện trong tưởng tượng có một ngày trở thành sự thật. Giờ phút này tôi đừng nói chống lại đám đông, đối mặt với quái vật, ngay cả thân thể cũng cứng ngắc. Tiếng còi báo động vang lên, quái vật xâm lược và báo động. Mọi người đều hoảng loạn, quái vật xâm lược trường, chẳng lẽ Long Quốc đã thất thủ rồi sao? Mọi người đừng hoảng, lớp trưởng Tống Trạch Kỳ hét lên. Trong tay xuất hiện một cái khiên lớn, ngay sau đó anh ta phát hành kỹ năng kiên cố, lấp lánh ánh sáng vàng, trốn sau lưng. Mọi người cùng nhau xông ra, hai con quái vật có cánh đâm vào ánh sáng lỗ. Trong khoảnh khắc tiếp theo, gió hú với một lực lượng mạnh mẽ xé hai con quái vật ra, là ma thuật gió của Lục Tuyết. Cùng với Tống Trạch Kỳ và Lục Tuyết động thủ, những người khác cũng phản ứng lại. Vậy là có thợ săn cuối cùng bắn tên, có sát thủ giấu thân hình, có tầm nhìn để cung cấp năng lượng cho mọi người. Trong mắt tôi là một mớ hỗn độn. Đây chính xác là cảnh trong mơ của tôi. Đáng tiếc trong tưởng tượng, tôi là đội trưởng của thủ dạ nhân. Trong thực tế, tôi chỉ có thể trốn sau đám đông và run rẩy. Không sao đâu, không sao đâu. Mã Kiến Vũ ở bên cạnh tự an ủi mình. Là đôi chân run rẩy của anh ta đã đông cứng rồi. Nhưng giây tiếp theo, Mã Kiến Vũ chết ngay trước mặt tôi. Một con quái vật từ trên trời rơi xuống, đập hắn thành bánh thịt. Lúc này khoảng cách giữa quái vật và tôi chưa tới nửa giây. Cánh tay có thể dễ dàng nắm lấy tôi. Tôi không chạy, bởi vì con quái vật trước mắt này là con rơi ma âm. Nghe nói phản ứng là người bình thường đánh bại, nhưng một cơn bão lướt qua, đánh con rơi âm thanh đó bay ra ngoài. Đi theo em. Sau đó bị em gái Lục Tuyết nắm tay, chạy theo đội quân lớn. Trên đường đi, một người quen thuộc khác ngã xuống đất. Tôi thấy Điền Hy Nhiên, cô gái từng nhìn tôi với ánh mắt ghê tởm, lúc này đang ngã trong máu, ánh mắt đầy tuyệt vọng. Sau đó là Tống Trạch Kỳ, cuối cùng hắn cũng không chịu nổi, chiếc khiên bị vỡ, mà tôi và Lục Tuyết cũng chạy tán loạn trên đường. Tôi không chạy nữa, bởi vì con đường phía trước đã sớm bị quái vật đầu độc. Rồi tôi nằm xuống, sử dụng luật giả chết. Thật tốt khi trở thành một kẻ hèn nhát. Còn có người đang tiến lên, tôi đã thấy Thẩm Sơ Nguyệt, còn nhìn thấy em gái chạy trong đám đông. Hắn nhìn quanh, dường như đang tìm kiếm tôi càng xấu hổ hơn. Ít nhất anh trai sẽ không làm liên lụy em. Chỉ là một kẻ thích tưởng tượng, mà ma pháp của Lục Tuyết đã dùng hết. Nhìn con quái vật trước mắt im lặng. Quái vật đứng trước mặt bị xuyên qua cơ thể. Tiếp theo là chính cô ấy, tự nổ đi. Lục Tuyết cắn răng, chính mình đã không còn cơ hội sống sót. Ma đạo sư đều có một năng lực đặc biệt, đó là tự nổ, dùng thân thể mình làm vũ khí cuối cùng. Nghĩ vậy, Lục Tuyết đứng lên, cho dù là chết cũng phải chết có giá trị. Hãy mở đường cho mọi người bằng chính mạng sống của mình. Một luồng không khí mạnh mẽ bốc lên từ cô ta, lấy cô ta làm trung tâm, tạo thành một cơn bão xoáy. Trong khi đó, tất cả quái vật xung quanh, tất cả đều cảm nhận được sức mạnh phi thường này, đã ngừng hành động tấn công, bắt đầu quan sát cẩn thận xung quanh. Mọi người đều kinh ngạc nhìn chuyện này. Lục Tuyết đứng ra, có muốn tự mình cướp đi ánh đèn sân khấu không? Một giọng nói đột ngột vang lên, động tác của Lục Tuyết đột nhiên một cước, ngạc nhiên nhìn về hướng nguồn âm thanh. Tôi đứng dậy khỏi đám người chết, hơi ngẩng đầu nhìn mặt trời trên bầu trời. Hôm nay nắng đẹp, đã đến lúc tập thể dục rồi. Buông em gái tôi ra, tấn công trường này, đó là quyết định ngu ngốc nhất mà bạn từng đưa ra. Các người không biết tôi là ai sao? Nghe đây, tôi là thủ dạ nhân. Đêm dài sắp đến, tôi chờ từ nay bắt đầu canh gác cho đến khi chết. Không cần phải đứng trước ngàn vạn người, gặp nhau máu nhuộm bầu trời. Đến đây, chờ mưa để xem sức mạnh. Cho dù đó là quái vật hay những người sống sót còn lại, nhìn thẳng vào tôi. Chỉ có Lục Tuyết giống như phát hiện ra cái gì đó. Trong khi nói chuyện, tôi quay lưng về phía Lục Tuyết và những ngón tay cái nhỏ phía sau. Sao? Bạn là em gái đeo mặt nạ của tôi. Là em gái tôi. Bạn có thể là người xui xẻo nhất thế giới. Tại sao? Bởi vì anh trai bạn bảo vệ trái đất. Wow, anh trai tốt quá. Vậy anh trai có bảo vệ tôi không? Ha ha, anh trai sẽ bảo vệ bạn. Nhưng nếu gặp nguy hiểm, anh trai có thể không quan tâm đến bạn. Hãy nhớ rằng, nếu có nguy hiểm thực sự, anh trai sẽ thu hút sự chú ý của họ, đồng thời sẽ cho bạn một ngón tay cái nhỏ sau lưng. Đó là tín hiệu cho bạn. Đến lúc đó bạn chạy trốn mà không nhìn lại. Còn anh trai thì sao? Đừng lo, cái chết của anh trai trên chiến trường là vinh quang của một chiến binh. Suy nghĩ nhanh chóng rút lại. Tôi hét lên. Sức mạnh của tôi, xuất hiện đi. Bây giờ là lúc để bảo vệ người mình yêu. Tôi sẽ dùng thanh kiếm vô minh chém hết mọi điều ác. Bạn nghĩ có thể đánh bại tôi sao? Run rẩy đi, mấy con dế. Cứ để tên anh trai phế vật của em dành cho em một cơ hội sống sót. Cảnh báo, bản sao đang sụp đổ, phát hiện nguồn năng lượng không rõ, phát hiện thất bại, sắp có trục trặc, hệ thống bị hỏng. Boom, màn hình khổng lồ trong phòng điều hành bị xé toạc hoàn toàn, và trong phòng thao tác có rất nhiều giáo viên có chiều cao khác bao gồm cả hiệu trưởng. Chuyện gì vậy? Mất dữ liệu hoàn toàn, có khả năng xâm nhập không rõ, năng lượng chưa biết ở đâu. Hiệu trưởng hỏi, không ai trả lời, không ai biết câu trả lời. Hiệu trưởng, một giáo viên chỉ vào một màn hình không bị hỏng, vẽ trên màn hình, đóng băng trên một học sinh.
Không phải người khác nhìn thẳng vào tôi. Tất cả mọi người trên sân chơi đã thoát khỏi bản sao và trở lại những người đã chết. Sợ hãi sờ thân thể mình, tôi đứng đó, chuyện gì đang xảy ra vậy? Rất nhanh giáo viên trên bục giảng đã nói cho mọi người biết sự trường trong sân chơi, thiết lập một nhóm sao chết khổng lồ. Vừa rồi chúng ta đều không có thời gian bước vào thế giới bản sao. Đây là một kỳ thi. Có người mắng lên tiếng, một số người vui vì họ còn sống. Về phần tôi, đây là kỳ thi. Vậy hộp vàng của tôi vừa rồi, sức mạnh của vương chi lực. Cùng lúc đó, tôi cảm nhận được rất nhiều ánh mắt. Sau khi những người sống sót cuối cùng phản ứng, lần đầu tiên nhìn về phía tôi. Đường may ở đâu, để tôi chết đi. Tôi đã nghĩ trường hợp xấu nhất là thế. Không ngờ vào buổi chiều, giáo viên lại ở trong lớp. Trận chiến đầy đủ của chúng tôi đã được phát trên hình ảnh đến lúc cuối cùng vào trường chuẩn bị tự nổ tung. Này, đừng để một mình xuất hiện. Trong hiện thực tôi lặng lẽ cúi đầu. Từ đây, tôi có thêm một biệt danh, anh chàng thủ dạ nhân. Tôi không nhớ mình đã rời trường như thế nào, chỉ nhớ ngày đó gió rất ồn ào. Có chuyện gì vậy? Cả ngày không thể hồi phục. Không biết. Về nhà nói với bố xem bỏ học có được không? Bố sẽ làm gãy chân con. Thật muốn rời khỏi thế giới này. Lúc này Lục Tuyết quay đầu lại. Anh ngốc, hôm nay thật sự rất đẹp trai. Âm thanh rất nhẹ, xe buýt bên đường đi qua. Tôi không nghe thấy gì cả. Về đến nhà, tôi trốn trong nhà. Ai biết là thi chứ? Ngày mai phải đối mặt với bạn học như thế nào? Tôi đập đầu vào tường. Cố gắng làm cho bản thân mất trí nhớ theo cách này. Cả đêm tôi lăn lộn. Cuối cùng vẫn là 1 giờ sáng ngủ. Tôi không biết mình thức dậy từ khi nào. Sau đó quay đầu, tôi nhìn thấy trên cửa sổ đột nhiên xuất hiện một bóng người. Lúc này, tôi gần như đứng tim. Đây là tầng 5. Dưới ánh trăng, tôi thấy rõ hình bóng đó là một cô gái. Và là một cô gái rất xinh đẹp. Cô gái kéo cửa sổ ra, một cái đẹp trai xoay người nhảy vào trong nhà. Thủ dạ nhân. Lúc này tôi hoàn toàn mạnh mẽ. Sẽ có thành viên trong nhóm tìm thấy nhà mình rồi. Cô gái cười nhạt. Khi tải xuống một phần tử phát hiện cao nhiễu loạn. Trùng hợp bạn tham gia thử nghiệm để bảo vệ em gái, buộc phải tiết lộ danh tính thật của mình. Vì vậy theo sau mà đến, mong chuộc tội. Thì ra là vậy, chờ đã. Còn sự hỗn loạn nguyên tố thì sao? Cô gái giải thích, kim mộc thủy hỏa thổ 5 yếu tố, đôi khi xuất hiện 2 loại, 3 loại sẽ tạo thành dòng chảy hỗn loạn nguyên tố. Tôi sốc mở miệng. Tất cả đều là thật sao? Đột nhiên tôi phát hiện ra điểm mù. Mặt nạ mắt ở mắt trái của bạn là sao? Mắt trái của tôi là đồng tử vàng. Không thể dễ dàng cho người khác xem. Chỉ là hoa của thuyền trưởng thôi. Cô gái nói xong chậm rãi tháo mặt nạ mắt ra. Không đáng nói trước mặt đội trưởng. Thất lễ rồi. Tôi kinh ngạc nhìn chằm chằm vào màu vàng mắt trái của cô gái. Thật sự là vàng. Làm thế nào? Tôi đến gần, quan sát hộp vàng trong tưởng tượng. Lúc này sắc mặt cô gái có chút đỏ, tim đập nhanh hơn. Khoảng cách gần như vậy với đội trưởng. Cái này thật sự có được không? Lông mày tôi càng nhíu chặt. Cái này. Ôi, bạn làm gì thế? Vẫn còn ôm đầu mình. Đau khổ ôm đầu ngồi xổm xuống. Bạn là ai? Tại sao lại đột nhập vào nhà tôi lúc nửa đêm? Đội trưởng, tôi thực sự là thủ dạ nhân. Tôi sẽ cho bạn xem giấy tờ của tôi. Điện thoại báo động là đội trưởng 11. Đội trưởng đừng báo cảnh sát sao? Chúng ta phải giải quyết vấn đề thủ dạ nhân trong nội bộ. Ngữ khí bình tĩnh, tên Lâm Mặc. Tôi nhìn tới nhìn lui, nhưng cái tên này cũng là ngụy trang bên dưới. Người ngoài gọi tôi là vua của thế hệ mới, kẻ hành quyết tàn nhẫn nhất, con át chủ bài của bộ phận điều hành. Lại đánh tôi nữa. Vậy bạn là học sinh trung học? Không chính xác. Tôi đến đây với tư cách là học sinh chuyển trường, để thực hiện nhiệm vụ của tổ chức. Hóa ra là một học sinh chuyển trường. Tôi hiểu mọi chuyện rồi, giờ thì ra khỏi nhà tôi đi. Đội trưởng đang nói thêm vài lời với tôi. Ra ngoài không tôi sẽ gọi cảnh sát. Nhưng Lâm Mặc đành phải đi ra ngoài cửa sổ. Tôi mới phát hiện ra hắn dùng một sợi dây từ mái nhà đến tầng 5. Tôi giật mình, vội vàng kéo hắn trở lại. Bạn là người thức tỉnh. Làm thế nào tôi có thể là một người thức tỉnh như một thủ dạ nhân? Người thức tỉnh đều là nô lệ của thần linh. Và thủ dạ nhân chúng ta đại diện cho bí ẩn của thần linh. Lâm Mặc nói chính xác những gì tôi đã nói lúc đầu. Nghe này, tôi chỉ muốn bịt tai lại. Trên đời này thật sự có kẻ ngốc hơn mình. Cuối cùng tôi đành phải tự mình đưa cô ấy về nhà. Taxi sẽ đến sớm thôi. Tôi xuống xe xem, trước mắt là một khách sạn lớn. Bạn sống ở đây là khoảng cách xa hơn. Thủ dạ nhân không thể có một nơi cố định. Nếu không sẽ dễ bị kẻ thù phục kích. Hóa ra là một thế hệ thứ hai giàu có. Thế hệ thứ hai giàu có cũng như vậy rồi. Sao? Bạn mau về đi, tôi cũng về ngủ. Tạm biệt đội trưởng, đừng gọi tôi là đội trưởng. Tôi mặt bơ phờ và Lục Tuyết đi đến trường học. Chờ đến cổng trường, khuôn mặt béo ú Mã Kiến Vũ xuất hiện trước mắt. Sao hôm qua bạn không chết? Trở lại lớp học, tôi tự nhiên không ít bị người khác trêu chọc. Tôi thở dài, nụ cười nhẹ nhàng, dường như bản thân không hề nghiêm túc. Trên thực tế, bên trong đã chết từ lâu rồi. Lúc tan học Thẩm Sơ Nguyệt đột nhiên quay đầu lại hỏi, cuối tuần có thời gian không? Sao vậy? Tuần sau sinh nhật tôi đi chơi nhé. Được rồi, tôi trực tiếp đồng ý rồi. Đây vẫn là cuộc đời. Lần đầu tiên được một cô gái xinh đẹp mời. Này, đúng rồi, chúng ta đều không bạn cho tôi biết ID của bạn. Tôi nhanh chóng viết ID của mình lên giấy. Thẩm Sơ Nguyệt nhìn một cái tên rất bình thường. Tôi nghĩ tên ID của bạn sẽ thú vị hơn một chút. Ví dụ như thủ dạ nhân. Tôi cười 2 tiếng, muốn tự đánh mình 2 cái. Được rồi, lúc này cô giáo bước vào. Kết thúc cuộc trò chuyện khó xử này. Hôm nay lại có một học sinh mới chuyển đến lớp chúng ta. Lời mở đầu của giáo viên là một câu như vậy, làm tôi chết đứng.
Chờ đã, không, Lâm Mặc đó chuyển vào lớp của mình. Khi sinh viên mới vào lớp, có người không thể không thốt lên người đẹp. Hơn nữa còn là đại mỹ nữ. Lâm Mặc cứ như vậy đứng ở trên bục giảng, cúi đầu xuống, mặt hơi đỏ. Tên tôi là Lâm Mặc, tôi thở phào nhẹ nhõm. Thì ra là lúc có nhiều người, cô gái nhỏ không dám nói chuyện, tự hại mình lo lắng nửa ngày. Lên tiếng đi, các bạn học không nghe thấy. Lên tiếng đi, bên dưới có người la ó. Cô gái xinh đẹp càng căng thẳng, những lời phê bình này càng phấn khích. Là người thức tỉnh sao? Nghe điều này, ánh mắt Lâm Mặc bỗng nhiên trở nên kiên định. Lâm Mặc, xin đừng dùng thức tỉnh 3 chữ để làm bẩn huyết thống thuần khiết của tôi. Tôi là thủ dạ nhân, tên cổ não, kế thừa ý chí của thần hoa hạ của tôi, đang gánh vác sứ mệnh lật đổ chư thiên. Trong đêm tối, như một ngôi sao sáng, tỏa sáng với ánh sáng vô tận, hình bóng du hành giữa thời gian và không gian, và các thế lực xấu xa đang chiến đấu quyết liệt. Mỗi lần ra tay đều là bảo vệ công lý, mỗi hành động, tất cả đều thể hiện sức mạnh và phẩm giá của các vị thần. Với lòng can đảm không sợ hãi và niềm tin vững chắc, người bảo vệ hòa bình và yên tĩnh thế giới, Lâm Mặc dùng tay phải đập vào tim mình. Đêm dài sắp đến, tôi chờ từ nay bắt đầu canh gác, cho đến khi chết. Không cần phải đứng trước hàng triệu người, dao ngang hướng sâu, máu nhuộm bầu trời, mọi người mặt bối rối, và tôi lặng lẽ cúi đầu, cầu nguyện đừng nhận ra tôi. Đừng nhận ra tôi, được rồi, Lâm Mặc. Chỗ ngồi của bạn đó vẫn là trải nghiệm. Nhanh chóng tỉnh lại. Tôi vội vàng quay đầu đi, đừng nhận ra tôi, đừng nhận ra tôi. Ôi chao, Lâm Mặc đến bên cạnh tôi. Sắc mặt đau đớn, tôi vô thức quay đầu lại nhìn. Giáo viên cũng bị giật mình, con tưởng đối phương là bệnh khởi phát. Người bên cạnh đang muốn đỡ Lâm Mặc lên. Ai biết Lâm Mặc vẫy tay không đến đây. Nguy hiểm đang xảy ra với những con chim trong cơ thể tôi. Chuyện gì vậy? Rõ ràng đã trấn áp xung quanh rồi. Phải có thứ gì đó ở đây. Hãy để con chim cảm nhận được, đây là đang cộng hưởng. Không thể kiên trì được. Nếu có chuyện gì xảy ra với loài chim, nhân loại chắc chắn sẽ phải chịu thảm họa. Lâm Mặc che mắt trái của mình, nhìn bằng mắt phải. Hiệu ứng là bạn không ngờ lại gặp bạn ở đây. Xem đội trưởng của bạn. Đám đông lại dữ dội, tôi nhìn ra ngoài cửa sổ. Con người sống để làm gì? Đôi khi cái chết cũng là một sự giải thoát. Chuông tan học vang lên, có gì không? Không có gì để làm. Đội trưởng, cần đồ uống không? Không cần. Sau đó, tôi sẽ đi mua nước cho. Đã nói là không cần, Lâm Mặc chạy. Tôi không thể từ chối được, nằm trên bàn. Cuộc sống học đường bình thường của tôi đã bị phá hủy hoàn toàn. Đến chiều, lớp chúng tôi đều đóng cửa. Mọi người đều bị kéo đi kiểm tra thân thể. Tôi đứng trong một vòng tròn và được quét toàn bộ cơ thể. Toàn bộ quá trình đã qua nửa giờ rồi. Nhưng khi tôi quay lại, khám phá bạn học trong lớp đã kiểm tra xong rồi. Sao bạn chậm thế? Tôi không biết. Sao các bạn đến muộn thế? Trong phòng thí nghiệm, hiệu trưởng nhanh chóng có thông tin trực tiếp của tôi. Xét nghiệm máu bình thường, kiểm tra sức khỏe bình thường, phát hiện năng lượng bình thường, kiểm tra xương bình thường, thông tin gia đình, kiểm tra lý lịch. 3 đời trên của dòng bố và 3 đời của dòng mẹ đều là người bình thường. Em gái anh ta, Lục Tuyết, lúc 15 tuổi, nhận thức được sự thức tỉnh, Eshi tài năng ma đạo sư, và khi 16 tuổi, không có dấu hiệu thức tỉnh, cho đến khi 18 tuổi, thiếu các bạn học và giáo viên cũ của anh ấy. Tỉnh Hiêu luôn thích nghĩ những chuyện hư ảo. Những gì đã nói trong bản sao trước đó cũng là chuyển thể từ anime và một số tiểu thuyết. Hiệu trưởng gật đầu đầy suy nghĩ. Vì vậy, chúng tôi đã kiểm tra hiện tại xem ra là như vậy. Bộ phận hệ thống đang kiểm tra nguồn năng lượng chưa biết đó. Nguồn xuất hiện một lần thì biến mất. Bây giờ có vẻ như xác suất cao là lỗi của bản sao. Có lẽ vậy. Tôi định lèn đi sau giờ học, nhưng mà vẫn không thoát được. Đội trưởng, đợi đã. Lục Tuyết nhìn lại Lâm Mặc. Làm sao anh biết cô ta? Chuyện dài lắm. Nghiệt duyên. Lâm Mặc thở hổn hển chạy đến. Đúng là đội trưởng. Bạn đã sử dụng quy tắc thời gian chưa? Hình như đi rất chậm. Thật ra thì rất nhanh. Bạn chạy chậm quá. Lục Tuyết nói. Chỉ là người thức tỉnh cũng dám nói lớn. Lục Tuyết nhớ mày cái gì chỉ là người thức tỉnh. Mọi thứ trở nên thú vị. Muốn đấu với tôi sao? Lâm Mặc đột nhiên bày ra chiêu thức không tiếng nhớ công lý. Đôi cánh của sự thiếu hiểu biết cuối cùng sẽ trở thành nói một xong cái hắn một cái đầu búa liền hướng Lục Tuyết xông tới. Lục Tuyết giơ tay liền đè lên đầu hắn. Lâm Mặc hét lên nhưng không thể tiến lên được. Lục Tuyết một tay nhẹ nhàng đẩy như vậy. Lâm Mặc lập tức liền một cái mông ngồi xuống đất. Không hổ thẹn là em gái của đội trưởng, không giống như những túi rượu và túi cơm. Tôi lấy Lục Tuyết mặt không biểu cảm. Ha ha lờ đó, Lâm Mặc đột nhiên trượt vừa nhanh vừa chính xác, nhưng Lục Tuyết không phải bình thường. Tư thế của cô ấy rõ ràng, với sức mạnh của gió, cả người trôi nổi trong không khí một lát, sau đó ngón chân rơi xuống đất. Hu trẻ con, làm sao có thể, không hổ danh là em gái của đội trưởng. Lâm Mặc lộ ra vẻ mặt khiếp sợ. Tàu điện ngầm đến trạm, tôi và Lục Tuyết nhấc chân đi vào. Lâm Mặc cũng đi theo. Đi theo chúng tôi làm gì? Tôi cũng muốn đi tàu điện ngầm về nhà. Lâm Mặc nói đúng đắn. Tàu điện ngầm đến trạm, tôi và Lục Tuyết xuống tàu điện ngầm. Lâm Mặc lại đi theo, chờ đến cửa nhà. Lâm Mặc hưng phấn nói đội trưởng, tôi có thể đến nhà bạn để tham quan không? Hôm qua đến vội, không có thời gian để xem xét kỹ ngày hôm qua. Lục Tuyết nhíu mày quay đầu nhìn về phía tôi. Không thể qua lại đâu. Và đừng gọi tôi là đội trưởng. Được rồi, đội trưởng. Lâm Mặc như là nghĩ đến cái gì. Vậy thì tôi sẽ chuyển đến nhà đội trưởng làm hàng xóm, để tôi có thể gặp đội trưởng mỗi ngày. Tôi không nói chuyện với cô ta nữa. Lúc lên lầu gặp người hàng xóm bên kia đường, tôi hỏi ông bà đã ở đây bao lâu rồi. Ồ, thế là lâu rồi.
gần 20 năm tuổi. 20 năm, chắc chắn có rất nhiều cảm xúc. Ông bà đã bao giờ nghĩ đến việc bán nhà chưa? Ông nội coi thường cười. Bán tôi đi, nhà cũng không bán. Chính xác, ngôi nhà này giống như con người. Ở bên nhau lâu thì có tình cảm. Người vợ bên cạnh vang vọng chính là tôi. Nhất khinh thường những người nhìn thấy tiền mở mắt. Tôi có thể làm bất cứ điều gì vì tiền. Lúc này tôi mới yên tâm một chút. Vì vậy, tôi thấy hai ông bà già này với khuôn mặt tươi cười rạng rỡ. Chào bạn, người đã rời đi mãi mãi với công ty chuyển nhà. Con là hàng xóm bên kia đường, bố. Lục Viễn Chính ngồi trong phòng khách hút thuốc lá. Trông cũng lại vểnh tai nghe động tĩnh trong nhà. Tò mò, từ nhỏ đến lớn, đây là lần đầu tiên bạn tôi đến nhà. Vào phòng. Chuyện gì vậy? Không biết. Lục Tuyết tâm tình không tốt lắm, đi thẳng về phòng. Nghe chưa? Sau khi xem xong thì nhanh chóng về nhà đi. Lâm Mặc đi quanh phòng, hơi thất vọng. Đội trưởng, tất cả những thứ tốt đẹp của bạn có bị che giấu không? Không, tôi hơi tội lỗi. Tôi tìm thấy Lâm Mặc chuyển ra một thùng cát tông. Mặt tôi thay đổi. Nhưng Lâm Mặc đã là người đầu tiên mở thùng cát tông. Những gì xuất hiện là một bức ảnh. Lâm Mặc mặt lập tức trở nên đỏ bừng. Tôi xấu hổ đóng hộp lại rồi nhét lại. Đừng tùy tiện lục đồ của người ta nữa, rất bất lịch sự. Lâm Mặc cúi đầu thấp giọng nói đội trưởng. Bạn cũng bị ăn mòn rồi. Vâng, tôi là con ma của chủ nghĩa tư bản. Mấy cái vali kia có thể cho tôi xem không? Không thể, đều là riêng tư. Bây giờ về nhà đi. Đội trưởng, nhiệm vụ tiếp theo của tôi không có nhiệm vụ. Bạn về nhà đi. Đội trưởng, Lâm Mặc nói. Biểu cảm dễ thương. Tôi hít một hơi thật sâu. Bây giờ giao cho bạn một nhiệm vụ. Cái gì là cái gì? Lâm Mặc lập tức kích động hỏi. Nhớ sau này phải che giấu thân phận của mình. Đừng nói với người khác bất cứ lúc nào. Tôi là đội trưởng thủ dạ nhân. Nhớ nhé, chúng ta phải âm thầm bảo vệ thế giới này. Bảo vệ. Làm anh hùng vô danh, xin lỗi vì đã không suy nghĩ kỹ. Lâm Mặc đau lòng quá, rơi nước mắt. Biết sai có thể cải thiện rất nhiều. Tôi vỗ vai cô ta. Thời gian này, nhiệm vụ của bạn là thích nghi với tư cách là sinh viên càng sớm càng tốt. Hòa nhập vào tập thể. Hiểu chưa? Muốn làm bạn với những kẻ tầm thường đó không? Mặc dù khó khăn, nhưng vì đó là mệnh lệnh của đội trưởng. Sau đó, tôi sẽ cố gắng hết sức. Được rồi, đi. Trước khi đội trưởng đi, bạn có thể đáp ứng yêu cầu nhỏ tiếp theo không? Nói lời thề của thủ dạ nhân. Tôi đơ mặt. Tôi muốn quên đi ký ức xấu hổ đó. Lâm Mặc, đôi mắt to đẹp nhìn chằm chằm vào tôi không chớp. Hôm nay tôi không đồng ý với yêu cầu của cô ta. Hắn sẽ không bỏ cuộc. Tôi đành phải hít một hơi thật sâu, rồi bỗng nhiên đứng dậy. Nhìn trang trọng đêm dài sắp đến. Tôi chờ từ nay bắt đầu canh gác, cho đến khi chết. Tôi sẽ đứng trước ngàn vạn người. Giao ngang gặp nhau, máu nhuộm bầu trời. Lâm Mặc vẻ mặt sùng bái, cũng đọc theo. Sau khi Lâm Mặc đi, tôi không nhịn được lộ ra vài phần cười khổ. Không ngờ những thứ mình tạo ra có người tin, hơn nữa còn tin thật như vậy. Hôm nay là sinh nhật của Thẩm Sơ Nguyệt. Tôi có một tờ 100. Không biết nên mua gì. Như một món quà sinh nhật. Nói, đây là lần đầu tiên tôi đến dự sinh nhật người khác. Ngay lúc này, có tiếng bít từ điện thoại di động. Đội trưởng, gần đây tôi đã gặp phải một vấn đề. Trước đây, nhờ những cuốn sách mà bạn đã cho tôi mượn, nó cho tôi một hướng nghiên cứu mới. Chỉ là cuốn sách này đối với bên dưới vẫn còn quá khó hiểu. Thành thật mà nói, làm hết những gì tôi đã học cả đời cũng chỉ có thể hiểu một phần. Vì vậy, lần này cuốn sách đơn giản hơn một chút. Tôi thở dài. Bản thân thật sự là hại người không nông cạn. Kỳ Lân này là chính mình khi còn học tiểu học. Bắt đầu trò chuyện với ai đó là chính mình trung thành nhất. Một trong những người của tôi đã cho hắn danh hiệu Kỳ Lân. Sau ngần ấy năm, tôi đã thức dậy kịp thời, mà Kỳ Lân này xem ra bị lưu lại. Tôi rất muốn nói về đối phương. Những cuốn sách tôi cho bạn xem thực ra là do tôi biện ra. Và những văn bản cổ xưa đó cũng là do tôi tưởng tượng. Đôi khi tôi cũng rất khâm phục lúc đó trí tưởng tượng và sự kiên trì. Tôi đã viết một cuốn sách dày. Ngoài ra còn có một con đường hoàn chỉnh để đi. Bởi vì bản thân không thức tỉnh, cho nên tôi coi thường một câu nghề nghiệp, mà là tạo ra một hệ thống hoàn toàn mới của riêng mình. Lấy các loại thần thú của Sơn Hải Kinh làm nguyên mẫu. So với người thức tỉnh, cần thông qua các loại linh kinh để nâng cấp bản thân. Trong cài đặt của tôi, có được người thừa kế của thần thú, cần phải đốt cháy các khối của riêng bạn. Tìm đồ thừa kế, tìm kiếm văn bản có ghi chép về thời cổ đại. Lúc này, đối mặt với câu hỏi của Kỳ Lân, cuối cùng tôi đã chọn im lặng, trực tiếp không trả lời. Vào ga tàu điện ngầm, tôi bỗng nhiên nhíu mày. Khi nào cầu thang dài thế? Ảo tưởng mà ở bên cạnh Lục Tuyết trước tiên phát hiện không đúng. Có vấn đề, có âm thanh chiến đấu bên dưới. Cái gì? Tôi muốn trả lại ngay lập tức. Tôi quay đầu đi xuống, lối ra không thấy. Lưng tôi đổ mồ hôi lạnh. Lần này không thể tạm thời kiểm tra được, mà là cổng thông tin thực sự xuất hiện. Nếu không đóng cổng, sẽ có rất nhiều sinh vật bên trong cánh cửa tràn ra, phá hoại bừa bãi. Muốn đóng cổng, vậy thì phải có người thức tỉnh vào cổng thông tin, hoàn thành một số loại nhiệm vụ trước khi cổng thông tin biến mất. Tôi đã thấy rất nhiều trên tin tức trước đây, vô tình vào cổng thông tin, không ngờ lại xảy ra với mình. Giờ thì sao? Vào rồi, trừ khi tiêu diệt ma quỷ, nếu không thì không ra được. Xem ra có người còn xui xẻo hơn đã chúng ta. Đã ra tay rồi. Lục Tuyết nói tăng tốc bước chân. Chờ em. Này, pháp sư không biết phép thuật chiến đấu quy mô lớn sao? Tôi đặc biệt là pháp sư sinh mệnh. Tôi dựa vào lúc này trong ga tàu điện ngầm. Một con sói trắng khổng lồ xuất hiện trước mắt mọi người, và một số người thức tỉnh đang thay phiên nhau tấn công. Ở góc, ngoài ra còn có hàng chục người bình thường đang run rẩy. Có thể thấy được, những người thức tỉnh này cũng là những đội hình tạm thời. Chắc cũng là nhầm vào đây rồi. Một tay cầm dài, người đàn ông cầm súng liếc nhìn phía sau. Ở mọi nơi phía sau hắn,
Có rất nhiều người bình thường. Sao lại có nhiều người bình thường như vậy? Sức mạnh ma vật bên trong cổng thông tin tùy thuộc vào số lượng người vào, càng nhiều người có thể chứa được, vậy làm chứng ma vật trong cửa chuyển phát càng mạnh. Vì vậy, súng dài khó dài mới có thể. Sau đó, hắn lập tức chỉ huy đao cho những người thức tỉnh khác. Trả lại máu, tôi đi kéo chiến sĩ tìm một cơ hội. Không thể tiêu thụ như vậy nữa. Những giọng nói vừa rơi, ánh sáng trắng nhấp nháy trước mắt hắn, sợ hãi trong lòng. Đồng thời trong tay súng trường đột nhiên, một chiêu va chạm với súng dài. Tay súng dài mượn sức lăn về phía sau, nhưng tốc độ của sói trắng nhanh hơn. Móng vuốt này đi xuống chắc chắn hắn sẽ chết ngay tại chỗ. Bỗng nhiên, người súng trường chỉ cảm thấy dưới chân có gió. Sau đó anh ta mượn sức mạnh để tránh sét đánh và giơ súng dài lên cao, xỏ mắt trái của sói trắng. Một phát, hắn nhanh chóng rút ra khoảng cách, quay đầu nhìn về phía pháp sư vừa mới ra tay. Cảm ơn vì đã giết hắn. Lục Tuyết bình kính đạo. Giờ này, sói trắng giận dữ gầm gừ vì mắt trái bị thương, di chuyển móng vuốt của nó, vẽ một vòng cung trong không khí, mang theo tiếng gió. Côn làm bằng thép và 11 măng bị chặt đứt ngay lập tức dưới sự tấn công của sói trắng. Đống đổ nát như mưa rơi khắp nơi. Lúc này tôi đang trốn sau một cây cột và nhìn sỏi vụn. Tôi vội vàng cúi đầu. Cách đó không xa có hai đứa trẻ chưa lớn tuổi đang chạy về hướng này. Họ đang trốn ở đâu đó. Ai biết được sói trắng đánh nhau càng ngày càng gần họ, nhưng dưới làn khói có một viên đá bay tới. Mẹ kiếp, cho dù có chuyện gì có thể không xảy ra chuyện trước mắt tôi không? Tôi không muốn làm anh hùng, gặp nguy hiểm, tôi chỉ hy vọng trốn như vậy. Cho dù có người bị giết, tôi cũng sẽ tự an ủi mình, cho dù đi giúp cũng vô dụng, bởi vì bản thân là rác rưởi, chỉ lãng phí may mắn. Nhưng trước mắt mình là hai đứa trẻ, thêm một viên đá bay. Trong khoảnh khắc đó, tôi không biết mình đang nghĩ gì, quyết định gì, chỉ là vô thức mở rộng vòng tay nhào qua. Quán tính là đá bay, chỉ là lao lưng tôi chơi thôi, nhưng tôi vẫn còn đau. Một bên kiếm sĩ hừ lạnh một tiếng, người không tuyệt tình là rác rưởi, một tảng đá lớn như vậy cũng không tránh được. Trái tim tôi đang cháy, chỉ là ra ngoài có thể đừng gây rắc rối thì đừng gây rắc rối. Ngoài ra còn là lúc này, tôi đứng dậy và kéo hai đứa trẻ đi trốn một lần nữa. Sự vĩ đại của con người là sự vĩ đại của lòng can đảm. Bài ca của nhân loại là bài ca của lòng can đảm. Vào thời điểm quan trọng, không ngần ngại buông bỏ an toàn cá nhân. Như hai đứa trẻ không biết phải làm gì, ngay cả khi anh ta không phải là người thức tỉnh. Nhưng những phẩm chất cao quý mà anh ấy thể hiện, nhưng đủ đáng ngưỡng mộ. Một giọng nói nhẹ nhàng vang lên. Người đàn ông là một ông già tóc bạc. Nhưng mái tóc bạc này không chỉ không khiến anh ta trông già nua, thay vào đó, nó thêm một cảm giác mát mẻ. Kiến thức không cảm nhận được sự dao động của người thức tỉnh. Lại một tên rác nữa vào. Lão nhân không tức giận, ngược lại lộ ra một nụ cười nhạt. Còn người thức tỉnh thì sao? Còn những người không thức tỉnh thì sao? Ông già nói gì vậy? Cách đó không xa, đang đấu với sói trắng. Người thức tỉnh thể chất và tinh thần mạnh mẽ, vũ khí trong tay vẫy như gió, mỗi đòn đều ẩn chứa sức mạnh to lớn. Còn sói trắng thì tốc độ cực nhanh tránh né tấn công, đồng thời vung móng vuốt sắc nhọn qua không khí, mang theo gió. Kiếm sĩ nhìn cảnh tượng này không dám tiến lên, dù sao hắn cũng không có nhiều kinh nghiệm chiến đấu. Một kiếm sĩ không dám ra khỏi giới hạn. Có gì khác biệt với người không bị kết án? Ngược lại, nếu là một người không thức tỉnh, có dũng khí dám ra tay với ma vật, sao hắn không phải là chiến binh? Ông lão không biết lúc nào đứng trước mặt hắn. Kiếm sĩ giật mình, nâng chân muốn dọa lão già. Muốn chết à? Ông già nhẹ nhàng né tránh một chân, thuận thế lấy đi thanh kiếm dài trong tay kiếm sĩ. Thế giới này không chỉ có người bị kết án, chiến đấu cho nhân loại cũng không biết có kẻ tử hình. Hắn giơ tay bước một bước, thanh kiếm dài trong tay thuận thế bị ném ra ngoài. Thân kiếm như một tia chớp xuyên qua không khí, phát ra tiếng gầm, tiếng hét vang lên trong nháy mắt. Thanh kiếm đâm thẳng vào trán sói trắng. Thân thể sói trắng lập tức mất thăng bằng, rơi thẳng xuống đất. Những người thức tỉnh còn lại nhanh chóng phản ứng lại, tất cả đều vây quanh, không có ý định bỏ qua cơ hội này. Mỗi ngày, sói trắng bị mọi người bao vây nuốt chửng. Chuyện lập tức liền chết lặng, không thể biết được nhìn cảnh này. Ông già tóc bạc không nhìn anh ta, ngược lại đi đến trước mặt tôi. Hôm nay bạn đã cứu hai người. Nhớ, ngày nay, ngay cả những người không thức tỉnh cũng có thể trở thành anh hùng. Nói xong lão già tóc bạc quay người đi, chỉ để lại một bóng lưng đẹp trai. Tôi nuốt một ngụm nước bọt, tôi chỉ thấy cảnh này trong anime, cũng là cảnh tưởng tượng vô số lần của chính mình. Bản thân là một bậc thầy, bị người ta nhạo báng coi thường, nhưng tôi không quan tâm, sau đó giải quyết nhẹ nhàng, không ai khác có thể giải quyết được. Sau đó trong ánh mắt kinh hãi của mọi người, quay đi, tất cả đều quá đẹp trai. Chờ nhiều người thức tỉnh phản ứng lại, nhìn thấy người khác, muốn tìm đòn chí mạng. Ai đã làm chuyện này? Ông già tóc bạc đã đi rồi, chỉ còn lại những kiếm sĩ. Khi chúng tôi bước ra khỏi tàu điện ngầm, trước mắt chiến sĩ đột nhiên có tiếng gầm rú. Một đoàn tàu điện ngầm chạy qua, mọi người đều thở phào nhẹ nhõm. Cuối cùng đã giải quyết, hai đứa trẻ được tôi cứu đi tới trước mặt tôi. Một người lấy thẻ của mình ra, một người lấy ra đồ chơi ăn chăm ăn mình thích. Có lẽ đối với họ, đây là thứ quý giá nhất. Tôi mỉm cười, cảm giác thật tuyệt khi trở thành anh hùng. Cảm ơn chú. Nói xong hai đứa trẻ liền bỏ chạy. Hai người dừng lại, gọi ai là chú. Lục Tuyết nhìn sau lưng tôi một cái. Đến bệnh viện xem đi. Vết thương nhẹ. Đừng làm những chuyện nguy hiểm như vậy nữa. Bản năng thì đi cứu, lần sau chắc chắn sẽ không làm như vậy. Quá nguy hiểm. Lần sau anh sẽ làm thế. Bởi vì đại ca là đồ ngốc sao? Em gọi anh là gì? Ông già tóc bạc bước ra khỏi tàu điện ngầm, nhìn lên và tận hưởng ánh nắng mặt trời trên đầu. Hôm nay gió rất ồn ào. Hắn nhìn điện thoại, tin tức mong đợi không sáng lên. Ông lão tóc bạc nhẹ nhàng thở dài một hơi. Đội trưởng ghét bản thân quá ngu ngốc. Chắc vậy.
Đội trưởng kỳ vọng rất nhiều vào bản thân, thậm chí còn giao toàn bộ tác phẩm cho chính mình, nhưng bản thân mình vẫn rất vụng về. Rốt cuộc, cuốn sách của đội trưởng quá sâu sắc, khó hiểu, ngay cả tôi cũng không thể thực sự hiểu được. Này, ông già tóc bạc thở dài một hơi thật sâu. Trang chủ Kỳ Lân, danh hiệu này là do đội trưởng tự tặng cho mình. 12 năm trước, anh ta chỉ là một cựu chiến binh. Hắn đã trải qua vô số cuộc chiến tranh, là một người không tuyệt tình. Hắn đi vào cánh cửa lớn nhất của mình, hắn mất một cánh tay, nhận được danh hiệu anh hùng. Nguyên bản những ngày sau này hẳn là uống trà, mặc quần áo và thỉnh thoảng liên lạc với các đồng đội cũ, nhớ lại những ngày tháng tuổi trẻ. Nhưng một lần kiểm tra sức khỏe đã cho anh ta chỉ còn chưa đầy 3 tháng. Kỳ Lân vốn cảm thấy cuộc sống như vậy kết thúc. Ai biết được một lần ngẫu nhiên lướt lên, hắn đã gia nhập tổ chức có tên là Thủ Dạ Nhân. Nó đưa anh ta đến một thế giới hoàn toàn mới, một người thừa kế thế giới của những người không thức tỉnh. Làm theo chỉ dẫn của đội trưởng, anh ấy đã thành công trong việc giành được tài sản thừa kế, mở khóa các yếu tố cơ bản trong cơ thể, tìm kiếm tài sản thừa kế của Kỳ Lân. Đội trưởng phụ tá tận tâm. Chỉ là làm cho hắn tiếc nuối là gần nhất nửa năm qua, đội trưởng hiếm khi nói chuyện trong tổ chức, rất ít khi gửi họ làm nhiệm vụ gì, hoặc là đi tìm vật thừa kế. Vậy là nửa năm nay, tổ chức hầu như không tuyển dụng người mới bởi vì ngoại trừ đội trưởng, không ai biết làm thế nào để được chuyển lại. May mắn thay, dưới sự hướng dẫn của những tổ chức không dừng lại. Kỳ Lân và những người khác luôn nghĩ đội trưởng có động thái gì không? Ngay cả đội trưởng cũng phải chuẩn bị nửa năm. Thật không may, đội trưởng không liên lạc với họ. Kỳ Lân thu hồi suy nghĩ nhìn bầu trời. Sắp mưa rồi à? Anh ấy bình tĩnh, lấy một chiếc đồng hồ bỏ túi vàng ra khỏi túi. Trong nháy mắt mưa tầm tã đổ xuống. Kỳ Lân nhẹ nhàng ấn dừng đồng hồ bỏ túi. Khu vực anh ta đang ở, như thể thời gian bị nhấn nút tạm dừng.